đam tục đam tục This one has a glazed taste to it. Oh, on the sweet side. mùng hộp đam tục và cất cầm pông tay nhằm tờ lon ton bầm pông chia hai Khmer một mốc đây thì tờ lon ton bầm pông xuôi ấy ngành cất nhằm tờ lon ton bầm pông. Oh, this is very crunchy. Okay. Và lon to mà bốn cật nhâm mới điện. Ok.